Phở thì quá nổi tiếng ở Hà Nội rồi, nhưng phở vịt quay thì lại không nằm trong danh sách đó. Sự kết hợp có phần nghịch lý này lại tạo nên một hương vị rất riêng mà có lẽ cũng rất khó quên. Mưa các bạn ạ, mình phải vào đây mình trú mưa ấy. Bà ơi, bà cho con 2 cốc trà đá vào nhá. Thực ra thì mình khi mà ở cái đoạn kia nó mưa rồi ấy, thì mình cũng có một vài quán trà đá ấy, nhưng mà mình thấy mấy cái quán đấy nó không hay. Mình thích cái kiểu vỉa hè như thế này hơn ấy. Ngồi đây nó cũng rất là hay, mà cũng vừa trú được mưa luôn. Bà bán đến mấy giờ bà nghỉ bà? 10 rưỡi ạ. 10 rưỡi à? Thế là bà bán bắt đầu từ mấy giờ? Bán từ 3 giờ chiều. Bà bán được bao nhiêu năm rồi? Bán được hơn 10 năm. Hơn 10 năm rồi à? Vâng. Bà năm nay bao tuổi rồi? 75 ạ. Ôi, bà 75 tuổi. Không biết các bạn đã nghe đến phở vịt quay chưa, nhưng mà hôm nay mình sẽ dẫn các bạn đến quán đấy. Chỗ này mình đang trú mưa là đường Võ Thị Sáu. Ở phía bên này là công viên này, công viên tuổi trẻ. Cái quán đấy nó ở ngay Thanh Nhàn, ở cuối đường này thôi, nó chỉ cách chúng ta khoảng tầm 200 mét thôi, nhưng mà mưa nó bất ngờ quá ấy, thì mình vào đây. Kinh doanh phát đạt với lượng khách đông đảo rồi đột ngột biến mất không dấu vết. Quán ăn này đã khiến cho không ít thực khách phải nuối tiếc. Sự xuất hiện trở lại của quán phở ở một khu vực mới đã tạo nên không ít sự tò mò tìm hiểu của những thực khách vốn đã quen với hương vị phở nơi này. Anh ơi, mình ăn gì? Đây các bạn này, đây là thực đơn vịt phát này. Ở đây người ta có phở vịt quay là 35.000, vịt quay trộn thì là 45.000, áp chảo này 160.000 một đĩa. Một đĩa này chắc là nửa con thôi. Ngoài ra thì các cái món khác thì các bạn đọc ở đây nhá. Măng cay ở đây bán riêng là 5.000 đồng một bát luôn. Phở thì nhà em có phở nước với phở trộn. Thế thì cho anh một bát phở nước, 2 bát phở nước nhá. 2 bát phở nước. 2 bát phở nước, còn vịt thì cho anh nửa con. Vâng. Cho anh nửa con áp chảo nhá. Vâng. Anh có ăn măng cay kim chi không? Cho anh thêm một bát măng cay nhá. Thế cho anh thế thôi nhá. Vâng. Ở đây mình có bán nước gì không em? Trà đá hay là gì? Có nước vối anh ạ. Nước vối á? Vâng. Nước vối thì là bao nhiêu tiền? Là 3.000 ạ. 3.000 đồng thì cho anh 2 cốc nước vối lên nhá. Ok ạ. Ngày trước là mình cho con mình đi học Amed là một cái trung tâm tiếng Anh ấy. Thì cái trung tâm này lại nằm ngay cạnh cái quán phở vịt quay này. Mà quán này lúc đấy ở đấy là vô cùng đông luôn các bạn ạ. Vâng. Để em xin. Quán mình như là có cả tầng 2 hả anh? Có tầng 2. Đây ạ. Trên đấy có máy lạnh điều hòa thì không anh? Đây ạ. Thế còn dưới này thì có không ạ? Mà dưới này còn hơi nước thôi. Mình thấy là quán bắt đầu đông hơn một tí. Bây giờ hiện tại lúc này là đang khoảng tầm 8 rưỡi. Tuy nhiên thì mình nghĩ rằng là cái số lượng này so với cả cái đợt trước mà mình ăn ở Lò Đúc ấy, mình thấy là nó chỉ bằng 1 phần thôi. Còn bây giờ thì không biết là cái chất lượng cái món ăn ở đây như thế nào, nhưng mà ngày trước thì mình ăn mình thấy rất là ngon. Đây ạ. Đây rồi, cuối cùng món ăn cũng đã đến rồi. Chào anh ơi. Lấy luôn cho anh phở nhá. Cái gì ạ? Mấy? 4 nhá. Rồi, ăn luôn cái chạy ra luôn. Một áp chảo, 2 vối, 1 măng cay, 1 kim chi. Lấy đồ bàn 10 chưa ạ? Đồ bàn 10 lấy đủ rồi. Cái bún vẫn đây mà. Có. Bún vẫn đây mà. Bún chưa có. Phải áp chảo đó, mới ăn bằng 10 áp chảo mà. Thế à? Con 50 thôi. Chị ơi, chú ở đây quay đầu em. Phở Việt Nam về không anh này? Biết chưa? Hả? Ăn 13 2 phở. Thế mấy giờ chị ơi? Nhà chị ăn phở ăn Việt chị ơi. Một con áp chảo xong rồi chị ơi. Ăn phở bát chín nhá. Vâng. Thế chảo ra sau anh nhá. Quay Xếp bằng quả 2 vào người trong nhá. mặt sau chị ơi. 3 người á? Làm đi em. Rồi, ok, để cho anh. Vâng, chị. Và chị ngồi bát chín đi ạ. Ê, một trộn một nước đi đây anh ơi. Một vàng bát 7 đến 2 quả trộn. 2 quả trộn. 2 phở bát chín này. 2 quả trộn nhá.
Phở nước mang về có túi nước chấm nhá. Từ đây nước chấm về ngoài. Số ăn gì đấy? Gửi anh nhá. Một măng rồi, có luôn. 7 nhá. Vừa nãy chảo xong rồi này. Anh mới mở lại được hơn năm. Trước thì là anh quán nhà mình là mở ở trên Lò Đúc, ở số nhà 96 Lò Đúc. Thế là lý do gì mà anh lại chuyển về đây anh? Việc trước kia là mình mở là mình đi thuê nhà, và sau là cái hợp đồng nó hết hợp đồng, chủ nhà không cho thuê nữa thì mình phải tìm địa điểm mới. Rất tiếc là không làm được ở trên Lò Đúc, mà làm bây giờ phải chuyển đến địa điểm chỗ khác. Có cái là tiếc nuối những cái khách hàng mà cũ ấy, những cái khách hàng thân quen từ ngày xưa ấy, hay đến ăn nhà mình. Bây giờ sau một thời gian là mình nghỉ và mình cắt quãng mất độ khoảng phải đến 1 năm á, sau rồi mới lại quay trở lại để bán. Thì mình mới mở quán này được 1 năm 4 tháng rồi. Cái phở vịt thì là mình ra đầu tiên, và mãi sau này khi mình ra về tới đây thì mình mới làm cái phở chua. Ngày xưa ở Lò Đúc là bán là rất là đông khách, cái cơ sở vật chất nó cũng không được rộng rãi lắm. Thì khi về đây rồi thì mình phát triển ra cái món ăn và mình làm theo cái món mới. Thật ra thì vịt quay ở Hà Nội là cũng có rất nhiều, mỗi người sẽ có một cách riêng quay theo kiểu của Quảng Đông, có thể là quay theo kiểu của Bắc Kinh. Đây nhà mình đặc thù là quay theo kiểu mô hình của Lạng Sơn. Vịt quay Lạng Sơn thì nó cũng như các cái vịt quay khác thôi, nhưng mà cái gia vị tẩm ướp nó hoàn toàn khác nhau. Ví dụ như là ở trong này của mình là có những cái gọi là cái bột quả móng mật, vâng ạ em chị, bột quả móng mật hoặc là cái lá móng mật khô. Nếu như mà trên Lạng Sơn thì mình sẽ dùng lá móng mật tươi, nhưng ở đây thì mình sẽ dùng lá móng mật khô để mình làm, mình tẩm ướp nó thì tạo lên cái hương vị riêng của cái quán mình. Tất cả các cái khâu về kỹ thuật là quay vịt thì đều như nhau hết. Ví dụ như là người ta cũng phải bơm hơi, cũng phải là mật ong và đấy các thứ, nhiều thứ vào để làm cho con vịt nó ngon hơn. Cái màu này mình hoàn toàn là màu tự nhiên hết, là màu là mật ong. Trên Lò Đúc các bạn đã ăn rồi thì các bạn chắc các bạn cũng biết rồi. Mình ở ngày đấy mình bán ở trên đấy là rất là đông, có thể một ngày lên tới tầm hàng trăm con. Có ngày với ngày lễ, ngày Tết 30 tháng 4, mùng 1 tháng 5 gì đó, thì những cái ngày đấy thì quá bán thì quá nhiều luôn, nó phải rơi vào tầm khoảng 150 đến 200 con vịt. Phở chua này là nó chỉ là phở trộn thôi gì anh? Ở mà trên Lạng Sơn thì người ta không gọi là phở trộn mà người ta sẽ gọi là phở chua. Thế còn về tới miền xuôi mình thì người ta sẽ gọi là phở trộn. Cái này nó có cái gì khác lạ so với cả cái loại phở khác anh? Nó đặc biệt nhất của cái món phở chua này thì đó là cái sốt để làm lên cái gia vị phở chua này. Nó không như các cái khác miến trộn hoặc là bún trộn, ta chỉ có là pha xì dầu với cả giấm tỏi ớt các thứ. Riêng cái món phở chua này thì là phải lấy cái nước mà ở từ trong bụng con vịt này thì để mình mới làm được cái nước để mà làm cái nước phở chua này. Thế là anh tận dụng luôn nước ở trong bụng con vịt làm cái nước sốt của nó luôn. Đúng rồi. Thì nó mới làm nó một cái đặc thù riêng của cái quán mình. Thế còn cái vị chua là anh sử dụng cái hương vị gì? Vị chua của nó thì là cái măng muối ạ. Ở trên Lạng Sơn người ta gọi có măng chua. Thế thì là mình sử dụng cái chua của cái nước măng muối đó. Thế là bây giờ là ở đây là mình có những cái món gì phục vụ cho khách hàng ấy? Ngoài cái vịt quay bình thường bán ăn ở đây hoặc mang về thì nhà mình có cái món gọi là món vịt áp chảo. Vịt áp chảo là ăn luôn tại đây đúng không? Ăn luôn tại đây và mang về cũng được. Tùy thích mà mọi người là có thể mang về, có thể ăn ở đây. Đây là món vịt áp chảo, món vịt áp chảo. Đây là món vịt áp chảo. Tất nhiên nó sẽ được làm từ vịt quay này ra. Và nó sẽ được cải biến đi, và cái vịt này sẽ được đưa lên một cái chảo gang rất lớn ở trên kia để áp chảo, áp kiểu nguyên lửa con vịt để vào cái chảo đó. Khi áp chảo xong ở dưới này thì người ta sẽ làm đây là món vịt áp chảo. Ngoài cái vịt áp chảo ra thì nó còn lẩu vịt tiềm làm được bằng từ vịt quay này. Khi vịt quay này làm xong và xong mình bắt đầu mình chiên lên và chặt ra để làm nấu cái nước lẩu vịt tiềm. Lẩu vịt tiềm là của Hồng Kông. Phở là nhà mình là có hai món, đó là một cái gọi là phở nước và hai là phở chua. Thế thì cái phở nước này á, tên là phở vịt quay. Thì đương nhiên là bánh phở thì cũng như tất cả các hàng khác. Thế ngoài ra thì nó là cái nguyên liệu chính của nó, đó là thịt vịt quay. Đặc biệt nhất của cái món phở vịt quay này đó là cái nước dùng. Bất cứ một cái quán phở nào cũng thế thôi, quan trọng nhất là cái nước dùng. Nước dùng có ngon hay không thì mới nói lên là cái quán phở ngon. Đây là tất cả những cái xương của con vịt. Đây là mình dùng xương vịt luôn này. Tất cả toàn bộ đây là được dùng bằng xương vịt để nấu lên. Mình có sử dụng cái xương khác để cho nó ngọt hơn nữa. Nhà mình sử dụng nguyên tất toàn bộ là xương vịt hết.
Cái ngoài cái da, như ví dụ như là những cái cánh của con vịt quay, hay những cái cổ con vịt quay, hoặc là những cái chân của con vịt quay, tất cả khi đã quay lên thì mình tận dụng luôn. Mình tận dụng cái đấy là để mình linh hầm nó để ra cái nước phở này. Đó, mà cái nước phở này nó không như cái nước phở khác. Ví dụ như là cái phở bò hay là cái phở gà, mình có thể nấu nó sẽ là rất trong, nhưng mà ở đây là nấu cái nước phở này nó bao giờ nó cũng là hơi hành một chút. Giá tiền cho các món nhà mình là như nào ấy? Phở vịt quay của mình thì mình bán là tầm 35.000 đến 40.000, phở chua là 45.000. Vịt về ăn thì mình mua bán theo con, một con là 300.000. Ăn ở đây cũng vậy mà mang về cũng vậy. Thường nếu mà như ví dụ như các bạn trẻ mà 2 người đến, có thể là mình ăn một lửa con quay hoặc là một lửa con áp chảo, và ăn cả một đĩa bánh phở khô hoặc là cái đĩa bún khô, ăn cùng với cả vịt áp chảo hoặc là vịt quay thì rất ngon luôn. Một người thì mình sẽ tư vấn các bạn ăn một góc đùi, hoặc mà tùy theo các bạn có thể ăn béo được thì ăn góc đùi hay hơn. Còn nếu mà bạn không ăn được béo thì bạn ăn một góc cánh. Là một góc đùi là 100.000 bạn. Có những bạn mà người ta đến người ta ăn một góc đùi xong rồi mà người ta ăn thêm một bát phở, nhưng có những bạn chỉ ăn xong rồi là thêm 10.000 phở khô. Đây các bạn ơi, đây mình cũng lần đầu tiên mình ăn vịt ở đây luôn. Còn trước là mỗi lần mình ăn ấy mình chỉ ăn phở vịt thôi, và mình chưa ăn con vịt này bao giờ. Đây là suất này có giá là 160.000 các bạn nhé. Còn bình thường nếu mà mua vịt không là 150.000. Ở đây là có gia giảm, mình xem có gì nhé. Tương ớt này, giấm này. Còn đây là cái nước sốt dành cho vịt này các bạn này. Nước sốt này thơm lắm các bạn ạ. Thường là các bạn thấy là cái nước sốt chấm vịt bao giờ nó có cái vị ngọt ngọt ấy, nhưng mà cái này mình thấy nó chỉ hơi một chút xíu ngọt thôi, còn cái hương vị của nó thì đậm đà hơn, và nó rất nhiều cái hương vị thơm của vịt quay các bạn ạ. Cái này là 5.000 đồng các bạn nhé. Mình ăn thêm bao nhiêu thì mình gọi cái này. Măng này không chua quá, nó hơi có vị đậm đậm nữa, hơi đậm một chút thôi. Măng này rất là cay luôn. Đây, trong cái lúc mà chờ phở thì mình sẽ thưởng thức cái món vịt ở đây nhé. Ở đây mình thấy là vịt quay vàng đều. Nhìn thì có vẻ là cái bề mặt da này không giòn lắm, nhưng mình cứ thử xem nó như thế nào nhé. Tay mình xin phép các bạn cầm tay nhé, vì tay mình cũng đã rửa sạch sẽ rồi. Rất là thơm luôn các bạn ạ. Rất là thơm luôn. Da mỏng, hơi dai nhẹ một chút, thì bên trong ăn rất là mềm. Vịt rất là mềm luôn các bạn ạ. Bên trong ăn nó rất là thơm và nó có vị ngọt. Ngọt này là ngọt thịt các bạn nhé. Anh ơi, cái nước sốt này anh có sử dụng cái nước vịt gì không? Em thấy nó khá là khác biệt. Đúng rồi. Anh có thể nói cho em cái thành phần trong cái nước sốt này không? Như vịt quay của mình là vịt quay mang đặc trưng của trên Lạng Sơn. Vâng. Thì nó sẽ có cái quả bóng mật. Quả bóng mật ở đây thì mình không dùng bóng mật tươi, Vâng. mình dùng bóng mật khô, và xong rồi mình xay ra thành bột. Cái này là anh sử dụng cái nước vịt đúng không? Đúng rồi. Nước từ trong con vịt à? Nước từ trong bụng con vịt. Đúng rồi, thoải là em thấy là nó khá là đậm đà. Nhưng mà mình có cho thêm cái gia vị hay gì vào đây để cho nó đậm lên không? Có chứ, nguyên cái nước bụng con vịt này và mình Vâng. cho thêm một chút dầu hào nữa để làm cho cái nước bụng nó sẽ sánh lên. Mà nước chấm này thì em khá là thích, thì nó đậm đà, nó phù hợp với cả cái hương vị của em ạ. Vâng. Nó rất là thích hợp với cả vịt này. Vâng. Em cảm ơn anh nhé. Vâng. Đó, mình đoán ngay cái nước này là nước ở bụng con vịt, bởi vì là có một lần mình quay vịt quay lu Hoàng Ký thì mình cũng ăn, mình thấy cái na ná cái hương vị nó như thế này. Và với cái hương vị này mình rất là thích, bởi vì là các bạn cũng biết là mình cũng là một người ăn nó cũng khá đậm ấy. Thôi bây giờ mình sẽ gác cái này sang một bên để bây giờ mình sẽ thưởng thức cái phở vịt ở đây các bạn nhé. Đây, cái phở vịt này là cái món mà hôm nay mình cũng muốn giới thiệu chính cho các bạn ấy. Bởi vì là trước đây khi mà mình ăn ở quán này ở trên Lò Đúc ấy, thì mình thường gọi cái món này và mình ăn mình thấy rất là kết luôn. Còn không biết bây giờ cái hương vị người ta sau khi người ta chuyển địa điểm nó như thế nào nữa. Rất thơm luôn các bạn ạ. Đây, bên trên này vịt người ta thái lát mỏng các bạn này. Có một điều mình thấy là cái thịt vịt ở đây các bạn ạ, ăn nó rất dậy mùi luôn. Bánh phở sợi to, mỏng, ngắn không dài.
Bánh phở ở đây ăn rất dai ngon các bạn ạ. Ăn nó dai dai á. Tương ớt này có màu đỏ sậm. Tương ớt này điều vị hơi đậm. Nếu mà các bạn ăn nhạt ý, các bạn có thể cho ít cái ớt này thôi. Sau khi mà cho ớt vào ấy thì cái hương vị nó đậm đà hơn. Anh ơi, em có nhớ là nhà mình ở đây bán cả phở riêng để ăn cả thịt vịt này đúng không anh? Đúng rồi, em cứ gọi một đĩa bánh phở hoặc là một đĩa bún khô. Dạ. Ăn chấm với cả cái thịt áp chảo là thế cực ngon. Vâng, đấy trước em nhớ là nhà mình gọi đấy mà anh. Đúng Thế rồi. bây giờ gọi thêm cái đấy là suất bao tiền này? Một Mỗi số đứa. tùy là nếu như mà 2 người thì là 15.000. 15.000. Thì điều khoản là 10.000 thôi. À thế anh cho em thêm cái đấy nhá. Vâng. Vâng. Khô. Vâng. Chỗ này thì Đấy, chọn bánh phở nó như này các bạn cho vào đây. Bắt gan thử đi. vâng, Nó và sẽ em rất cảm ơn ngon. anh ạ. Vâng. Bác chủ bác nhiệt tình quá, ra bác hướng dẫn mình cách ăn. Thực ra mình nghĩ cái này nó cũng rất là đơn giản, có thể là chúng ta quệt thẳng luôn vào đây hoặc chúng ta múc cái nước sốt này ra thôi. Cái nước mà nó chảy ra sau khi mà áp chảo là các bạn ạ, nó thơm lắm. Nó thơm hơn cả cái hương vị ở trên cái con vịt này cơ. Tuy nhiên là cái nước này nó không có nhiều lắm đâu, mà nó đậm đà nữa. Nó có cái vị chảo rán ấy. Cái nước này nó hơi đậm, chính vì thế mà mình không chấm ngập vào. Thực chất ra nếu mà nói về vị ấy, thì mình thấy là rất là ngon. Với cá nhân mình thôi nhá, mình không thích ăn cái này bởi vì là cái này phở nó hơi lạnh, nó mát và khi mà ăn theo cái kiểu này nó không trần lên, ăn nó hơi cứng một tí và ăn như thế mình không thích lắm. Còn đối với cả phở nước thì khi mà người ta đã trần lên rồi nó mềm, nó dai, ăn nó cảm giác nó rất là ngon. Ăn cái măng này nó rất là dễ ăn các bạn ạ. Mình nghĩ rằng là chắc là nhiều người cũng giống như mình thôi, là cái món măng này là cái món mà nó rất là đưa cái món ăn của chúng ta. Có măng mà ăn ngon hơn hẳn các bạn ạ. Nó không tạo ra cái hương vị đặc sắc ấy, nhưng mà nó trung hòa cái vị đậm đà của phở. Nó trung hòa ấy, mình cảm thấy ăn nó cảm giác nó cũng rất là lạ luôn. Các bạn ơi, mình vừa ở trong quán phở đấy ra ấy, thì mình lại quay trở lại đây để ủng hộ cho bà cụ, giúp bà bán đắt hàng. Theo như mình nghĩ về ưu điểm của quán phở này ấy, là thứ nhất là vịt quay ở đây mình ăn mình cảm thấy là khá ngon. Bởi vì là người ta quay ấy, cái lớp da nó khá dậy mùi. Và đặc biệt là cái nước sốt mà chấm vịt ấy, người ta sử dụng ngay cái nước sốt ở trong con vịt ấy. Chính vì vậy mà khi chấm với cả cái nước sốt đậm đà đó, nó làm cho cái hương vị của vịt nó dậy mùi hơn và nó đậm đà hơn. Còn đối với cả phở vịt ấy, thì mình nghĩ rằng là cái món này có thể nó sẽ kén khách hơn một chút so với cả phở truyền thống. Theo quan điểm của mình ý, có thể là sẽ có một số bạn là rất thích cái món phở này và cũng có một số bạn ăn nó lạ miệng và cảm thấy không phù hợp. Về cái nhược điểm của phở ấy, thì mình nghĩ rằng là có thể đối với cả một số bạn ấy thì cái nước dùng ở đây có thể nó hơi một chút đậm đà các bạn nhé. Và đặc biệt khi mà các bạn cho tương ớt vào ấy, tương ớt ở đây thì mình công nhận là ăn ngon. Và tuy nhiên thì cái tương ớt này nó lại cũng có cái hương vị đậm đà nữa. Thậm chí là có thể là hơi mặn một chút ấy, có thể mình nói như vậy. Thì khi mà các bạn cho tương ớt vào, các bạn lưu ý có thể là các bạn nên cho ít thôi thì nó sẽ phù hợp hơn. Em cũng thường xuyên ăn, một tháng em ăn mấy lần. Em hay gọi món vịt áp chảo với lại vịt rang muối. Món này em ăn cũng nhiều, em thấy nó cũng kiểu lạ ấy. Ở Hà Nội cũng ít quán có ấy, mà ăn cũng ngon. Nó có một cái vị rất là riêng mà ở Hà Nội thì em thấy chưa có quán nào có cả. Được rồi anh ạ. Là em có thường xuyên ăn đấy không? Em cũng thường xuyên ăn đây ạ. Thế chắc là nhà mình cũng gần đây đúng không? Vâng, nhà em gần đây. Thế em thường ăn đây thì em thường gọi món gì? Em hay gọi phở vịt quay với cả phở áp chảo với cả vịt áp chảo ấy. Thế em có thể em cho anh cái cảm nhận của em về cái món mà em gọi được không? Cái phở ở đây thì rất là đậm đà, hợp khẩu vị với của em. Thế anh xin phép hỏi câu nữa nhé, là em có gì góp ý cho cửa hàng để cửa hàng tốt hơn không? Hay là có cái gì mà em không hài lòng không? Thực ra thì em cũng hài lòng, em cũng không có cái gì phản ánh cửa hàng mà không tốt cả. Ok, cảm ơn em nhé, chúc em ngon miệng nhé. Các bạn cho phép mình quảng cáo một chút là mình có một cái trang fanpage là trang Hà Nội Food. Ngoài ra mình có lập một cái nhóm, đấy là nhóm món ăn hấp dẫn của Hà Nội. Thì nếu như mà các bạn nào mà có những cái địa điểm ăn uống hấp dẫn mà ngon mới lạ ấy, các bạn hãy vào đấy và comment cho mình để cho mình có thể là mình có thêm nhiều cái sự lựa chọn, giúp mình tìm kiếm được nhiều địa điểm ăn uống hấp dẫn hơn, ngon hơn để gửi tới quý vị và các bạn.
Các bạn đừng quên đăng ký và chia sẻ video để nhiều người biết đến các bạn nhé. Cái việc mà đăng ký sẽ giúp cho các bạn được thông báo đối với cả những cái video mới nhất mỗi khi mà mình up lên ấy. Còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại.